giặc khô gieo bao khổ sầu. Thương muôn dân đêm mong nhà nhà cùng nó ấm, suy tư tính phương nào cho đất mẹ trời Nam sáng tươi. Mình công chớ nên lo phiền đau, làm sơn hào khí ngút cao trời, kề cùng đồng chiến ngoài biển phương luôn quân mình vui sáng xuống quang mồ. Kìa ngọc đần hoàng hậu, trời lam sơn sương rơi nhỏ giọt, sao mình không chẳng an giấc đẹp mà lại thẫn thờ trằn trọc dưới trăng khuya. Ngọc Trần ơi, trước cảnh biến loạn thế này ta không tài nào an giấc được. Minh công ơi, nước quốc biến đồng chúng dây sát cánh, đắp lũy dây thành đỡ giặc nâng chung, đôi Lam Sơn ghi dấu tất lòng, ngọc trần thiếp xin sơ chia mong nồng cùng phu tương. Hoàng hậu ơi, thế giặc minh như hùm béo hổ, báo liễu phương nào đánh đuổi hùng nô. Dần nước tiếp bước tiền nhân quốc quân hành, nghĩa sĩ trung can liều một tháng muôn đời soi sáng với hầu. Ghi đậm câu thề núi Lam chiếm địa hoài hùng, bước quân đi điệp trùng ngóng trông nơi xa mờ, chờ mong non sông khai hoàng. Gió khua lại nhẹ núi rừng, buồn tim sẽ lành chu toàn. Qua lá ve hương ngất ngay canh trường, đường biên cương dặm ngàn gian nguy, ngày tháng chú ấn nơi hồ.
Đêm sắp tàn sương rơi nặng hạt, nàng hãy vào trong ngơi nghỉ. Đã đồng cam sát cánh bấy lâu, nơi đâu có ngài là... Là có Ngọc Trần Hoàng Hậu. Kìa, sao trong chúa công có điều chi lo lắng? Ngọc Trần ơi, khi ta vừa chợp mắt thì vẫn bên tai có tiếng của ai vọng lại bảo ta rằng: điềm ứng báo như thế nào xin minh công cho Ngọc Trần được rõ. Nếu ta bằng lòng hiến dân thê thiếp cho ngài thì cuộc khởi nghĩa sẽ giúp ta toàn thắng. Vì mong ứng thế mà ngài triệu nặng tâm tư. Phải, làm sao ta có thể mở lời với các nàng thế tử? Bình Định Vương, người ngồi trên ngôi cửu ngự, bao con dân sông thác trong cậy ở nơi chàng, để cho ngài khỏi nát giả bàng hoàng. Ngọc Trần Hoàng Hậu nguyện hiến thân mình tế lễ. Ái hậu, Ta thay mặt muôn dân cảm tạ ơn nàng. Minh công, xin ngài hãy đứng lên. Ngài đừng làm thế mà thiếp thần cảm đắc tội. Ái hậu, ta thế thay muôn dân vòng tay thành tâm thủ lễ tam bái trao phu nhân hồng nhan cân quốc anh tư giang dần lòng tư mà lo cho nước dân sang hà. Ngọc Trần nguyện hy sinh lòng trung trinh sứ sanh lưu truyền. Hoàng hậu dòng hướng quê xưa bên dòng sông Chu thơ mộng hồn thiếp cũng theo phụ tướng nẻo đăng trên. Thánh hoàng đối quân ngoài sông gió qua mây khắp trời xa, nước dân mây trong lòng ta lưu luyến phong kỵ nghĩa ly tơ đồng chia lìa mình công nhói lòng xót xa. Ái khanh người thân gieo mình sông sâu dần bị thương đừng đã mang. Hoàng gia ơi dân sân khái hoàng tình ta ra ta. Ngày đêm heo hắt bên màng tìm nhau trong giấc nam khao. Cầm tài trong gây phúc vui tên quật ai ngân sầu
Ngọc Trần ơi, gương đời nàng dối ràng, vì nước xả thân mình để tế lễ thần linh. Khi xưa vua Lý nhờ vợ chồng hàng giàu là Vũ Phục, tự quẩn sống thiên phù mà làm nên đại nghiệp. Lý thường kiếp nhờ tiên thần mách bảo, tuyệt tác thi ca phá giặc tông xâm loạn. Gửi mình công đôi người khi tiếp lê, nguyện lòng con thờ biết mặt lê triều ngày sau. Ngọc Trần hoàng hậu sáng ngời nước non, hồn về ấm cảnh xa nhà, nương theo mây gió đón phò nghĩa quân. Quy lộc con của mẹ, đầu giống về đất mẹ quê cha, lại dính biết hoàng gia cầu đại trường tồn mãi mãi. Non sông son sắc câu Hoàng hậu.